hai cây hai cây 14.4 không than. Đây số 33. Cái này là gì như nó là TD1 132. Cây 132, cây 133 sao á. Có 3 cấp chỉnh lực. 1 2 3. Báo pin với báo đèn led. Đảo chiều, chiều tốc đảo chiều đầy đủ. Ngoại hình đó đây. Đây chốc miếng tem. Cái này thì đầy đủ. BL. Cái này cái này thân máy pin sạc adapter. Giá là 1,5 triệu. Ông than TD132. Tiếp theo cũng là một cây không than. Ngoại hình cây này thì hơi xấu hơn cây này tí. Cây này thì nó mất cái miếng nó mất cái miếng tre trên đây nè mọi người. Đây số 1 2 3. 1 2 3. Đèn. Rồi cái này mất cái miếng tre đây. Bớt 100.000. Máy pin sạc 1,4 triệu. Kế đến là một cây Nati AZ702. Cây này hàng cũng tương đối hiếm. Chỉnh lực, chỉnh chuột điện tử, có 16 cấp. Ba chế độ quá đúng rồi. 3 cấp tốc độ. Đây nè, 3 nè, 2 nè, 1. Đây là báo pin. Đây đèn led. Cây này thì mình bán cái máy này cộng với cục pin là một cái sạc adapter. Đây một cái sạc zin chứ, một cái sạc zin theo máy. Cục pin thì cũng còn cầm tương đối. Máy pin sạc adapter giá 1,2 triệu. Đây, cái này cũng một dạng hàng hiếm. Rồi kế đến là một cây cũng là dạng hàng hiếm luôn. Cây này là một cây Makita
TP 140D. Cây này thì 18V nha mọi người, 5 chức năng 18V. Thì nó có số 1, số 2, vít búa